Chào cô bác và các anh chị kính mến. Cuộc đời giống như một dòng sông, có những khúc quanh bất ngờ, có lúc dữ dội, có khi lặng lẽ trôi. Ta không thể chọn nơi mình sinh ra, nhưng có thể chọn cách mình sống, yêu thương và tận tụy đến phút cuối cùng. Đây là lời tâm sự của một người phụ nữ đã dành trọn 15 năm lặng lẽ gắn bó với một gia đình không phải ruột thịt, nhưng lại trở nên thân thuộc hơn bất cứ ai. Cuộc đời bà trải qua bao thăng trầm, từ những ngày gian khó mưu sinh đến những mất mát đau lòng. Nhưng sau tất cả, thứ bà nhận được không chỉ là sự đền đáp, mà còn là một thứ quý giá hơn, tình người, lòng tri ân và một cái kết ấm áp hơn bà từng nghĩ. Vâng, tôi là Thảo, năm nay đã 60 tuổi. Nhìn lại chặng đường đã qua, tôi chưa bao giờ nghĩ cuộc đời mình lại có nhiều đổi thay đến vậy. Từ một người phụ nữ nghèo khó, chật vật lo toan từng bữa ăn, tôi đã bước vào một gia đình xa lạ, làm công việc giúp việc nhà. Tôi từng nghĩ đó chỉ là một công việc để mưu sinh, nhưng không ngờ, nó lại trở thành duyên phận, trở thành một phần lớn trong cuộc đời tôi. Có những nỗi đau không thể kể hết bằng lời. Chỉ có những đêm dài thao thức, chỉ có những giọt nước mắt âm thầm mới hiểu được lòng mình đau đến thế nào. Tôi, một người đàn bà quê mùa, nay đã bước sang tuổi 60. Nhìn lại quãng đời đã qua, tôi thấy nó dài dằng dặc, chất đầy khổ cực, mất mát và những giấc mơ chưa bao giờ trọn vẹn. Cuộc đời tôi giống như một bản nhạc không lời, cứ thế vang lên trong những đêm dài, chìm vào thinh lặng của nỗi cô đơn, lặng lẽ chịu đựng, chẳng một ai nghe thấy. Sinh ra ở Quảng Ninh, nơi những mỏ than hun hút, nơi người đàn ông gắng sức, kiệt quệ trong công việc mỏ, và người đàn bà lặng thầm chịu đựng nỗi lo cơm áo. Mảnh đất ấy, dù tôi sinh ra và lớn lên, vẫn không thể cưu mang nổi những giấc mơ của tôi. Nhà tôi nghèo, nghèo đến mức mà ngay từ khi còn là đứa trẻ, tôi đã hiểu rằng muốn có cái ăn, cái mặc, phải lao động hết mình. Cha tôi làm thợ mỏ, mỗi ngày trở về với những vết bẩn đen kịt trên người, đôi mắt mệt mỏi, ho sặc sụa. Mẹ tôi một người phụ nữ nhỏ bé, gầy gò, đôi bàn tay luôn chai sần, suốt đời chỉ biết còng lưng cấy lúa, kiếm từng đồng lẻ để nuôi con, chẳng bao giờ có được một phút an nhàn. Cuộc đời tôi dường như đã định trước những nỗi đau. Khi cha tôi qua đời vì bệnh phổi, người đàn ông trụ cột trong gia đình, tôi chỉ còn lại mẹ. Nhưng số phận lại chẳng hề thương xót người phụ nữ ấy. Mẹ cũng mất khi tôi vừa tròn 18 tuổi, để lại tôi bơ vơ giữa cuộc đời, một mình lạc lõng giữa biển người. Tôi không kịp khóc, không có thời gian cho nỗi đau. Tôi chỉ có thể lao vào cuộc sống như một con thiêu thân, không ngừng mưu sinh, làm đủ mọi nghề, bốc vác thuê, rửa bát, bán hàng rong, đến khi xin được vào làm công nhân trong một xưởng giày dép. Có những ngày, tôi nghĩ rằng chỉ cần chăm chỉ, chỉ cần nỗ lực hết mình thì cuộc đời sẽ đối xử với tôi một chút nhân từ. Nhưng không, cuộc sống chẳng bao giờ tha thứ cho những người chỉ biết cố gắng mà không được quyền chọn lựa. Sau khi kết hôn với một người công nhân mỏ than, chúng tôi có 2 đứa con, và những năm tháng tiếp theo là chuỗi ngày đuổi theo cái nghèo. Dù chúng tôi đã làm hết sức mình, đồng lương công nhân của chồng vẫn chẳng đủ nuôi 3 miệng ăn. Tôi không thể ngừng làm việc. Tôi làm thêm đủ nghề, chỉ mong muốn mang lại cho con cái một cuộc sống tốt hơn, để chúng không phải sống trong cảnh nghèo khó như tôi. Nhưng nghèo cứ bám giết lấy chúng tôi, như một bóng ma không bao giờ buông tha. Một ngày, con trai lớn của tôi nói, "Mẹ ơi, con nghỉ học đi làm nhé." Lời nói ấy khiến tôi nghẹn đắng, tim tôi thắt lại. Tôi muốn gào lên, muốn nó có thể có một cuộc sống tốt đẹp hơn, thoát khỏi cái vòng luẩn quẩn nghèo đói. Nhưng không, giấc mơ ấy quá xa vời so với thực tế khắc nghiệt mà gia đình tôi phải đối mặt. Mọi thứ dường như tuột khỏi tầm tay, như cát trôi qua kẽ tay. Khi xưởng giày nơi tôi làm việc phá sản, tôi mất việc khi đã ngoài 40 tuổi, lúc mà 2 đứa con ngày càng lớn, lúc mà gánh nặng tài chính đè lên đôi vai mỏi mệt của tôi. Những đêm mất ngủ, tôi chỉ biết nằm trên giường, nhìn lên trần nhà tối om, tự hỏi mình phải làm sao bây giờ. Trong lòng, tôi giằng xé, đấu tranh với chính mình, nhưng chẳng có câu trả lời. Nỗi lo cơm áo,
Cái nghèo đói cứ cuốn tôi vào vòng xoáy, không biết làm thế nào để thoát ra. Những giấc mơ của tôi, những hy vọng tôi ấp ủ, dần dần trở thành những vết thương không thể lành. Rồi có những lúc, tôi thấy mình muốn buông xuôi. Tất cả những gì tôi từng làm, những gì tôi hy sinh, chẳng phải chỉ để đổi lấy cái gì đó tươi đẹp hơn sao? Nhưng rồi tôi lại nhớ đến những đứa con, những giọt nước mắt của chúng, những đêm thức trắng lo cho chúng. Làm sao tôi có thể bỏ cuộc khi mà tôi đã dành cả cuộc đời này cho chúng, cho một tương lai tốt đẹp hơn? Tôi biết cuộc đời này không công bằng, nhưng tôi cũng hiểu chỉ có cách tiếp tục đi, không nhìn lại, không than vãn mới có thể vượt qua được. Những đêm dài, tôi vẫn thức, vẫn lo, vẫn đấu tranh, vì một ngày nào đó, tôi hy vọng sẽ có thể nhìn thấy những đứa con mình lớn lên. Đứng vững, vươn lên, không phải sống trong cảnh thiếu thốn, không phải chịu đựng cái nghèo mà tôi đã nếm trải. Và rồi, một ngày, bước ngoặt trong cuộc đời tôi đến khi một người quen ở làng giới thiệu tôi lên Hà Nội làm giúp việc cho gia đình ông Thủy. Nghe cũng không tồi, nhưng cái ý nghĩ bỏ lại quê nhà, bỏ lại chồng con, lên thành phố xa lạ làm cho tôi ngập ngừng mãi. Liệu tôi có chịu đựng nổi không? Liệu tôi có thể làm quen với nhịp sống nơi phố thị ồn ào, hay lại như những đứa trẻ mới lớn, phải bơ vơ giữa một thế giới hoàn toàn khác? Những câu hỏi cứ vây lấy tôi, nhưng rồi, vì gia đình, vì con gái tôi muốn đi học, vì cuộc sống còn quá nhiều thiếu thốn, tôi đã quyết định gật đầu. Tôi phải đi, vì chính gia đình tôi. 6 triệu một tháng, một con số lớn hơn rất nhiều so với những đồng tiền tôi kiếm được bấy lâu nay. Tôi nghĩ, chỉ cần tôi chịu khó làm việc, chỉ cần nhẫn nhịn, thì gia đình tôi sẽ dần bớt khổ. Số tiền ấy sẽ giúp tôi gửi về cho chồng con, để họ đỡ vất vả, giúp con gái tôi có thể tiếp tục đến trường, và có thể sửa lại ngôi nhà dột nát đã bao mùa mưa qua. Tôi nghĩ đến những điều ấy, lòng đầy hy vọng, dù biết rằng chặng đường phía trước còn lắm chông gai. Ngày đầu tiên bước chân vào căn nhà của ông Thủy, tôi cảm thấy một sự lạ lẫm khôn cùng. Căn nhà to lớn, sạch sẽ, trang trí sang trọng, khác xa với ngôi nhà tồi tàn ở quê. Tôi đã từng nghe rằng, những người làm kinh doanh, nhất là các ông chủ, thường nghiêm khắc, lạnh lùng và khó gần, cũng chẳng phải không có lý. Tôi, một người phụ nữ nhà quê, chẳng có mối quan hệ, chẳng có ai bảo ban, chỉ biết làm việc chân tay, chỉ biết cố gắng. Tôi lo lắng không biết mình sẽ phải đối diện với ông chủ như thế nào. Nhưng rồi, càng làm việc lâu, tôi càng nhận ra rằng ông Thủy không giống như những gì tôi tưởng tượng. Ông ấy không bao giờ quát mắng, cũng chẳng tỏ vẻ gì khinh thường tôi vì tôi chỉ là một người giúp việc. Mỗi lần tôi làm việc vất vả, ông luôn nhẹ nhàng dặn dò, không làm tôi cảm thấy lạc lõng hay thấp kém. Ông là một người rất khác so với những gì tôi nghĩ. Một lần, khi tôi lau dọn phòng khách, tôi vô tình làm rơi vỡ một cái bình thủy tinh. Lúc ấy, tôi hoảng hốt đến mức không dám nhìn lên, tay chân run rẩy. Tôi sợ ông sẽ la mắng, sẽ trách móc tôi vì sự bất cẩn. Nhưng ông Thủy chỉ đứng lặng lẽ, nhìn tôi một lát rồi nhẹ nhàng nói: "Bà có làm sao không? Cái bình vỡ thì mua cái khác được, nhưng bà mà bị thương thì phiền đấy." Tôi đứng sững lại, không thể tin vào tai mình. Chưa bao giờ, từ bao nhiêu năm làm thuê, tôi nghe được một lời an ủi nhẹ nhàng đến vậy. Những ông chủ trước đây của tôi chẳng bao giờ để tâm xem tôi có đau hay không, họ chỉ lo cái bình bị vỡ, lo cái công việc bị gián đoạn. Nhưng ông Thủy, ông ấy không giống vậy, ông ấy là một người khác biệt. Rồi, tôi dần dần quen với công việc ở đây. Mỗi sáng, tôi dậy sớm, nấu bữa sáng cho gia đình ông Thủy, rồi bắt đầu dọn dẹp, giặt giũ. Công việc nhiều nhưng tôi không thấy nặng nhọc, bởi tôi luôn nhớ đến lý do tôi ở đây. Những đêm khuya, tôi ngồi một mình trong góc bếp, nhìn qua cửa sổ thấy ánh đèn thành phố, tôi lại nhớ về quê hương. Đôi lúc, tôi tự hỏi mình liệu có đang làm đúng không? Liệu mình có thể giữ được niềm tin vào những gì mình đã chọn? Nhưng rồi, khi nhìn thấy con gái mỗi lần gọi điện về, nghe tiếng nói của nó đầy tự hào khi nói về việc học hành, tôi lại thấy mọi mệt mỏi tan biến. Ngày qua ngày, tôi làm việc, vừa lo lắng cho gia đình,
vừa học cách làm quen với một cuộc sống khác. Tuy không gần gia đình, nhưng tôi cảm thấy bình yên trong căn nhà của ông Thủy. Đôi khi ông ấy mời tôi ngồi ăn cùng, không phải với tư cách của một người chủ, mà như một người bạn, khiến tôi cảm thấy bớt cô đơn đi phần nào. Mặc dù chúng tôi chẳng có nhiều cuộc trò chuyện dài, nhưng mỗi câu hỏi ông hỏi về sức khỏe, về công việc, về những chuyện nhỏ nhặt của gia đình tôi cũng khiến tôi thấy ấm lòng. Với tôi, đây không chỉ là công việc để kiếm sống, mà là một cơ hội để tôi thay đổi, để gia đình tôi có thể nhìn thấy một cuộc sống khác, dù chỉ là một chút thôi. Khi nghĩ về những điều ấy, tôi lại càng thêm kiên cường, mỗi ngày làm việc với lòng biết ơn, với sự cố gắng không ngừng nghỉ. Biến cố đầu tiên, mất mát lớn trong đời. Cuộc sống đôi khi như một con sóng lớn, cuốn đi tất cả những gì ta tin là vững chắc. Tôi đã từng nghĩ rằng mình đã tìm được một chốn bình yên, một nơi để dừng chân và bám víu. Sau bao năm tháng khổ cực, tôi tưởng rằng mình đã đến được một bến bờ an lành. Nhưng cuộc đời này không bao giờ chịu yên lặng mãi. Mỗi lần tôi tưởng mình đã tìm được sự bình an, thì sóng gió lại đến, mạnh mẽ và bất ngờ hơn. Một buổi sáng mùa đông, khi ánh nắng yếu ớt len lỏi qua khe cửa, tôi đang dọn xong bữa sáng cho ông Thủy, người chủ mà tôi đã phục vụ suốt bao năm qua. Tôi cảm nhận được cái lạnh của mùa đông, nhưng lòng mình thì dường như cũng lạnh ngắt. Mọi thứ bỗng dưng trở nên mờ nhạt, và tôi lại nghĩ đến anh chồng tôi, người mà tôi đã chia sẻ cả cuộc đời này. Nhưng đột nhiên, một cái rung nhẹ từ chiếc điện thoại trong túi kéo tôi trở lại thực tại. Tôi nhìn màn hình, và trái tim tôi như thắt lại. Là con trai tôi gọi. Một cảm giác bất an trào dâng trong lồng ngực. Không hiểu sao, tôi có thể cảm nhận được điều gì đó không lành. Mẹ ơi, bố mất rồi. Những lời con trai tôi nói như sét đánh ngang tai. Tôi không thể hiểu được những gì mình vừa nghe, không thể nào tin vào đôi tai của mình. Chồng tôi đã không còn nữa. Tôi cảm thấy như mình đang bị vùi trong một cơn mưa đá. Đầu óc tôi quay cuồng, không còn nghĩ được gì. Một cái gì đó nặng trĩu bao trùm tâm hồn tôi, khiến tôi không thể thở, không thể nói, không thể động đậy. Chiếc điện thoại rơi khỏi tay tôi mà tôi không hề hay biết. Đôi mắt tôi mờ đi, tôi cảm nhận rõ ràng những giọt nước mắt đang không ngừng rơi xuống, nhưng tôi chẳng thể làm gì ngoài việc ngồi đó, trống rỗng. Cảm giác không thể tin nổi, nhưng lại quá thật, quá đau đớn. Tôi ngẩng đầu lên, nghe thấy tiếng ông Thủy gọi tên tôi, hỏi tôi có sao không, nhưng tôi không thể trả lời. Những từ ngữ, những câu hỏi ấy trở nên xa vời, như thể tôi đang lạc vào một không gian khác, nơi không còn ai ngoài sự tĩnh lặng của nỗi đau. Chồng tôi, người đã gắn bó với nghề mỏ suốt mấy chục năm, đã ra đi trong một tai nạn sập hầm mỏ. Tôi đã luôn lo sợ về cái nghề nguy hiểm ấy, nhưng chưa bao giờ nghĩ rằng nó sẽ đến nhanh và tàn nhẫn như vậy. Chúng tôi đã cùng nhau đi qua biết bao thăng trầm, đã cùng xây dựng một gia đình nhỏ, nhưng cuối cùng, chính công việc ấy, cái nghề đã nuôi sống chúng tôi, lại cướp đi người đàn ông mà tôi yêu thương. Những ngày sau đó, tôi trở về quê hương, nơi tôi đã sống suốt bao năm tháng. Căn nhà nhỏ vắng bóng người, không còn tiếng cười của con cái, không còn hơi ấm của tình yêu thương. Mọi thứ giờ đây đều lạnh lẽo, trống vắng. Tôi ngồi bên bàn thờ chồng, đôi mắt đỏ hoe vì khóc, không còn nhận ra sự khác biệt giữa ngày và đêm. Những giọt nước mắt rơi mãi, không thể dừng lại. Nỗi đau ấy không thể nguôi ngoai, nhưng trong sâu thẳm lòng tôi hiểu rằng mình không thể gục ngã. Tôi vẫn còn gia đình, còn con cái, và còn cả những trách nhiệm chưa thể hoàn thành. Sau 49 ngày, khi mọi chuyện đã dần ổn định, tôi quyết định quay lại Hà Nội. Dù lòng tôi chưa thật sự yên ổn, nhưng tôi biết rằng nếu mình không làm gì, nếu tôi không đứng dậy và tiếp tục, tôi sẽ không thể bám víu vào đâu nữa. Công việc giúp việc cho ông Thủy không chỉ là một công việc, mà là một sợi dây liên kết giúp tôi không chìm vào tuyệt vọng. Người ta bảo tôi nên nghỉ ngơi, nhưng tôi biết mình không thể dừng lại. Nếu ngừng lại, tôi sẽ không còn gì cả. Ông Thủy, người chủ mà tôi luôn coi như một người bạn, đã cho tôi một công việc ổn định, không thúc giục tôi dù tôi xin nghỉ dài ngày để lo cho gia đình.
Ông ấy là người duy nhất trong suốt thời gian qua đã giúp tôi, đã hiểu và thông cảm cho những mất mát mà tôi đang phải chịu đựng. Tôi không thể phụ lòng ông ấy, không thể để mình trở thành một bóng ma lặng lẽ, mất đi tất cả những gì đã giúp tôi đứng vững trong suốt những năm qua. Cuộc sống này, dù có những lúc vỡ vụn, vẫn phải tiếp tục. Và tôi, dù có đau khổ đến đâu, vẫn phải bước đi, vì tôi còn cả một gia đình, còn cả những trách nhiệm mà tôi phải gánh vác. Vậy nên, tôi quay lại. Nhưng cuộc đời chưa bao giờ ngừng thử thách con người. Năm 2020, dịch Covid-19 ập đến, và rồi chẳng bao lâu sau, công ty của ông Thủy phá sản. Tôi không rõ chuyện làm ăn, nhưng tôi biết rằng mọi thứ đã thay đổi. Những ngày đầu, nhà vẫn có người ra vào, vẫn có những cuộc điện thoại bàn bạc công việc. Nhưng rồi, từng chút một, mọi thứ chìm vào im lặng. Các con ông Thủy lần lượt rời đi, họ phải kiếm sống, phải tìm con đường mới để tồn tại. Công nhân trong xưởng cũng bỏ đi, và rồi, ngay cả những người giúp việc khác cũng lần lượt xin nghỉ. Chỉ còn tôi và ông Thủy. Khi ấy, tôi không khỏi tự hỏi bản thân, liệu tôi có thể rời bỏ ông ấy không? Liệu có phải tôi cũng chỉ là một người giúp việc, một kẻ không có mối quan hệ gì sâu sắc để ở lại? Nhưng tôi biết, lòng mình chẳng thể làm ngơ. Tôi đã gắn bó với gia đình này quá lâu, và tình cảm giữa chúng tôi đã vượt ra ngoài phạm vi một công việc đơn thuần. Tôi là người giúp việc, nhưng tôi cũng là người bạn, người thân trong gia đình ông Thủy. Tôi nhớ có người hỏi tôi, bà Thảo, công ty phá sản rồi, sao bà còn ở lại? Không sợ thất nghiệp à? Tôi chỉ cười buồn. Làm sao tôi có thể bỏ đi lúc này? Dù gì đi nữa, tôi cũng đã là một phần trong cuộc sống của ông Thủy. Một người chỉ biết làm việc, và đến khi mọi thứ tan vỡ, thì tình cảm vẫn là điều duy nhất tôi có thể mang theo. Ngày ngày, tôi vẫn chăm sóc ông Thủy, nhưng mỗi lần tôi nhìn thấy ông, tôi lại thấy một con người đã thay đổi rất nhiều. Ông không còn là người đàn ông mạnh mẽ, tự tin như xưa. Giờ đây, ông sống như một người lạ, không còn mối liên kết nào với quá khứ huy hoàng, chẳng còn bạn bè, chẳng còn đồng nghiệp. Nhưng tôi vẫn thấy ông ngồi đó, dù trong im lặng, đôi mắt ông vẫn ẩn chứa một điều gì đó mà tôi không thể diễn tả hết. Một ngày nọ, ông Thủy ngồi bên hiên nhà, mắt nhìn xa xăm. Tôi chưa từng thấy ông ấy như thế, im lặng và trầm ngâm, như thể đang lắng nghe một điều gì đó từ quá khứ vọng về. Tôi bước đến gần, cảm nhận được sự cô đơn trong không khí, và nhẹ nhàng châm trà vào tách, đặt trước mặt ông. Ông chủ, có khi nào đời người cũng như một cái cây không? Mùa xuân thì xanh tốt, mùa hè thì rực rỡ, nhưng rồi mùa đông đến, chỉ còn lại cành khô, trơ trọi. Ông Thủy ngước lên, nhìn tôi rất lâu, như thể muốn tìm ra điều gì trong lời tôi nói. Rồi ông khẽ cười, một nụ cười đầy chua chát. Nhưng bà Thảo này, mùa đông cũng không kéo dài mãi, rồi sẽ có mùa xuân khác thôi. Lời ông nói như một câu an ủi, nhưng trong lòng tôi không thể không lo lắng. Liệu mùa xuân có quay lại thật không? Liệu ông có thể thực sự tìm lại được niềm vui, sự an lành? Tôi không biết câu trả lời, nhưng điều tôi biết, dù ông có tìm được mùa xuân của mình hay không, tôi sẽ không rời đi. Vì ở nơi này, tôi không chỉ là một người giúp việc, tôi là một phần của gia đình này. Tôi là một phần của những ký ức mà ông Thủy vẫn còn lưu giữ. Tôi đã nhìn ông từ những ngày còn huy hoàng đến những ngày u tối này. Và dù cho mùa đông có kéo dài bao lâu đi nữa, tôi vẫn sẽ ở lại, là một phần nhỏ trong cuộc đời ông, giúp ông vượt qua những tháng ngày cô đơn. Chỉ cần ông còn cần tôi sẽ ở lại. Mùa xuân có thể sẽ đến, có thể không. Nhưng ít ra, trong mùa đông này, tôi sẽ không để ông một mình. Nhưng khó khăn vẫn chưa buông tha chúng tôi. Sau một cơn bạo bệnh, ông Thủy bị tai biến. Từ một người đàn ông khỏe mạnh, ông trở nên yếu ớt, phải nằm một chỗ, mọi sinh hoạt hàng ngày đều cần có người giúp đỡ. Công việc của tôi từ đó cũng nặng nề hơn gấp bội. Không chỉ dọn dẹp, nấu ăn, tôi còn phải chăm sóc ông từng chút một, từ bữa cơm, giấc ngủ cho đến những việc tế nhị như vệ sinh cá nhân.
Những ngày đầu, tôi không khỏi lo lắng. Mọi thứ đột ngột thay đổi, và tôi cảm thấy nỗi sợ hãi dâng lên trong lòng. Chăm sóc một người lớn tuổi ốm yếu không phải là điều dễ dàng, nhất là khi người đó là một người đàn ông từng tự lực cánh sinh, từng làm chủ một gia đình, một công ty lớn. Ông Thủy luôn tự hào về sự độc lập của mình. Vì thế, khi phải dựa vào người khác, điều đó với ông giống như một cú sốc lớn, không dễ dàng chấp nhận. Ban đầu, cả ông và tôi đều rất ngại. Ông là người từng trải, lại quen với việc độc lập, không dễ để ai đó giúp mình trong những việc riêng tư. Còn tôi, dù đã làm giúp việc nhiều năm, nhưng chăm sóc một người đàn ông lớn tuổi trong tình trạng như thế này là điều chưa từng trải qua. Những ngày đầu, ông khước từ sự giúp đỡ của tôi, nhiều lần tỏ ra khó chịu, thậm chí giận dỗi, không chịu ăn uống. Tôi hiểu, với một người từng làm chủ gia đình, từng gánh vác công việc lớn lao, việc phải phụ thuộc vào người khác hẳn là một điều đau lòng. Tôi có thể cảm nhận được sự xấu hổ, giận dữ của ông. Tôi nhìn thấy trong mắt ông sự kiêu hãnh bị tổn thương, và tôi hiểu rằng, dù ông không nói ra, nhưng sự đau đớn của ông là vô cùng sâu sắc. Nhưng tôi cũng hiểu rằng, đôi khi, chúng ta không có lựa chọn. Cuộc sống không thể nào chỉ mãi duy trì theo một hình mẫu cũ. Những biến cố, như tai biến của ông Thủy, đã làm thay đổi tất cả. Thời gian không đợi ai, và mọi người đều phải đối diện với thực tế. Nhưng tôi không bỏ cuộc. Tôi nhẹ nhàng thuyết phục ông. Ông cứ xem tôi như một người thân trong nhà. Mình không ai muốn thế này, nhưng đã đến lúc ông phải để người khác giúp đỡ. Nếu có một ngày tôi già yếu, tôi cũng mong có người đối xử với mình như vậy. Lúc ấy, tôi không biết ông có nghe tôi không, nhưng ít nhất, tôi đã nói hết những gì mình nghĩ. Đó là tất cả những gì tôi có thể làm trong lúc này. Chăm sóc ông Thủy không phải là trách nhiệm, mà là tình cảm tôi dành cho ông, cho gia đình ông. Những ngày tháng ấy, không có gì quan trọng hơn việc làm sao để ông cảm thấy không cô đơn, không bị bỏ rơi trong một thế giới mà mọi thứ đang quay lưng lại với ông. Dần dần, ông cũng mở lòng hơn. Từ những lần miễn cưỡng để tôi dìu đi lại, đến những lúc để tôi đút từng thìa cháo, lau mặt, thay quần áo. Mỗi ngày, khoảng cách giữa chúng tôi dường như lại được rút ngắn. Những giây phút ấy, tôi thấy ông không còn là một người đàn ông cứng rắn nữa, mà là một con người yếu đuối, cô đơn và cần sự chăm sóc. Và tôi không thể không nghĩ về bản thân mình, về một ngày nào đó khi tôi cũng sẽ già yếu, và tôi hy vọng có một ai đó sẽ ở bên tôi như tôi đang ở bên ông Thủy. Dần dần, sự kiên nhẫn và tình cảm của tôi đã làm ông thay đổi. Chúng tôi đã không còn là những người xa lạ, mà là những người bạn, những người thân trong gia đình. Tôi không chỉ là một người giúp việc nữa, mà đã trở thành một người đồng hành trong những ngày tháng cuối đời của ông. Cảm giác khi tôi thấy ông nở nụ cười dù là yếu ớt, khi tôi chăm sóc ông và thấy sự yên bình trong đôi mắt ông, tôi biết mình đã làm đúng. Mỗi ngày trôi qua, tôi thấy mình không chỉ là người giúp việc mà là một phần trong cuộc sống của ông Thủy. Và tôi tin rằng, dù cuộc sống có khắc nghiệt thế nào, tình người vẫn sẽ là nguồn động viên lớn lao, cho dù có phải trải qua bao nhiêu thử thách. Sau bao nhiêu biến cố, sau bao nhiêu năm tháng cùng nhau trải qua những thăng trầm của cuộc đời, tôi vẫn không ngờ, ngày này lại đến nhanh đến thế. Sáng hôm ấy, trời Hà Nội lạnh lẽo. Tôi dậy sớm như mọi ngày, pha cho ông Thủy một ấm trà nóng, dọn dẹp nhà cửa. Mỗi sáng, thói quen của tôi là gõ cửa phòng ông, chúc ông một ngày mới vui vẻ. Nhưng hôm nay, không có tiếng đáp lại. Tôi gõ thêm vài lần nữa, nhưng không nghe thấy gì. Một linh cảm kỳ lạ khiến tôi lạnh người. Tôi đẩy cửa bước vào, ông Thủy vẫn nằm đó, trên chiếc giường cũ kỹ, ánh mắt nhắm nghiền, hơi thở không còn nữa. Tôi lặng người, không thốt nên lời. Cả căn phòng bỗng trở nên trống rỗng. Một nỗi đau nghẹn lại trong lồng ngực, như thể mọi ký ức, mọi lời nói chưa kịp nói, đều bốc hơi mất. Ông ra đi nhẹ nhàng như một cơn gió thoảng, không một lời từ biệt, không một tiếng than vãn. 15 năm một quãng thời gian không dài so với đời người, nhưng lại đủ để tôi coi ông như một phần của gia đình mình. Tôi nhớ những ngày đầu mới đến, ông Thủy dù không trực tiếp dạy bảo tôi những điều lớn lao, nhưng bằng cách sống của mình,
Ông đã để lại trong tôi những bài học sâu sắc về lòng kiên nhẫn, sự tôn trọng và sức mạnh của tình thương. Ông không phải người thân ruột thịt của tôi, nhưng với tôi, ông là một ân nhân, một người mà tôi kính trọng và gắn bó suốt quãng đời sau này. Chúng tôi lo liệu đám tang cho ông, đơn giản nhưng chu toàn. Các con ông ở xa, mỗi người một nơi, chỉ có thể trở về chịu tang trong vội vã. Tất cả mọi thứ, từ việc lo đồ cúng, chọn đồ tang cho đến sắp xếp lễ viếng, đều được thực hiện trong im lặng. Sau khi lo xong hậu sự, tôi cảm thấy mình không còn gì để níu kéo ở mảnh đất này nữa. Tôi quyết định trở về quê. Những năm tháng gắn bó với Hà Nội, với căn nhà của ông Thủy, với những ký ức không thể xóa nhòa, cuối cùng cũng khép lại. Tôi không còn trẻ nữa. Đôi chân tôi đã mỏi, đôi tay tôi đã yếu. Mỗi bước đi như một gánh nặng, nhưng cũng là sự giải thoát. Tôi muốn trở về quê, sống những ngày cuối đời bên con cháu, bên góc vườn nhỏ, nơi tôi có thể bình yên nhớ lại những kỷ niệm của một quãng đời đầy sóng gió nhưng cũng đầy ý nghĩa. Hôm trước khi rời đi, tôi đứng lặng trước di ảnh ông Thủy, khẽ nói như một lời tri ân. Ông chủ, mùa đông dài quá rồi, tôi nghĩ đã đến lúc mình phải về nhà. Lời nói ấy, dù chỉ là những âm thanh nhẹ nhàng, lại như một lời tạm biệt trọn vẹn. Tôi không nghĩ ngày rời đi lại trở thành một khoảnh khắc khó quên đến vậy. Cả đêm hôm đó, tôi nằm trên chiếc giường quen thuộc, lặng lẽ nhìn lên trần nhà, suy nghĩ về những năm tháng đã qua. Những ký ức, tưởng như đã lãng quên, bỗng chốc ùa về. Tôi không phải là người hay hoài niệm, nhưng đêm đó, ký ức cứ lần lượt hiện về như một thước phim tua chậm. Tôi nhớ những ngày đầu tiên đặt chân vào ngôi nhà này, e dè và lo lắng. Tôi nhớ những bữa cơm mình cặm cụi nấu, những buổi tối dọn dẹp khi cả nhà đã đi ngủ. Nhớ cả những lúc ông Thủy ngồi ở hiên nhà, nhìn ra khoảng sân vắng lặng, thở dài vì những áp lực chẳng ai biết. Những câu chuyện không lời mà ông đã truyền đạt cho tôi, qua mỗi ánh mắt, qua từng cử chỉ. Và giờ đây, ông đã không còn nữa. Khi tôi ngồi một mình trong căn phòng ấy, nhìn lại tất cả những năm tháng đã qua, tôi không còn cảm giác đau đớn, mà là một sự thanh thản. Có lẽ, sau tất cả, chúng ta cần phải học cách buông bỏ. Mỗi người chúng ta, dù mạnh mẽ đến đâu, cuối cùng cũng sẽ rời đi, và những ký ức về mình sẽ được giữ lại trong trái tim những người còn lại. Cái chúng ta có thể làm chỉ là sống sao cho thật trọn vẹn, để khi nhìn lại, dù có rời đi, cũng không cảm thấy hối tiếc. Sáng hôm sau, tôi xếp gọn đồ đạc vào một chiếc túi nhỏ. Tôi vốn không có nhiều thứ, chỉ vài bộ quần áo, một ít kỷ vật nhỏ nhặt. Cuộc sống của tôi giản dị đến mức chỉ cần vài món đồ là đủ. Tôi không muốn làm rộn lên chuyện chia tay, chỉ định nói vài lời cảm ơn rồi lặng lẽ bước đi, giống như những lần ra đi trước đây. Nhưng khi tôi bước xuống nhà, ba người con của ông Thủy đã đứng đợi từ bao giờ. Họ im lặng nhìn tôi, không ai lên tiếng. Không khí trong căn phòng như bị đè nén, tĩnh lặng đến mức tôi có thể nghe thấy tiếng gió lùa qua khe cửa, tiếng lá cây ngoài sân xào xạc. Cả không gian như bị bao trùm bởi một sự im lặng đầy nặng nề, như thể tất cả những lời muốn nói đều bị chôn vùi dưới một lớp bụi thời gian. Rồi người con trai cả tiến lên một bước, đặt lên bàn một chiếc túi dày cộm. Tôi nhìn chiếc túi ấy, lòng tôi bối rối, có chút khó hiểu. Tại sao lại là tôi? Tại sao ông Thủy lại dành cho tôi món quà này, dù tôi chỉ là một người giúp việc trong nhà ông? Cô Thảo, đây là tâm nguyện của bố cháu. Giọng anh ta nhẹ nhàng nhưng chắc chắn, như thể đã chuẩn bị cho khoảnh khắc này từ lâu. Tôi không dám nhìn thẳng vào mắt anh, vì tôi sợ sẽ không đủ sức để đối diện với sự thành tâm trong ánh mắt đó. Tôi chớp mắt, tay khẽ run khi mở chiếc túi. Bên trong là một cọc tiền lớn, những tờ tiền được buộc chặt, ngay ngắn, khiến lòng tôi nặng trĩu. Tôi không thể tin vào mắt mình. Những tờ tiền ấy, nhìn rõ ràng là được ông Thủy cẩn thận sắp xếp, không phải vì tôi cần, mà vì ông muốn tôi biết rằng tôi đã làm được một điều gì đó rất lớn lao trong cuộc đời ông. Cái này là... Sao? Tôi lắp bắp, giọng nói nhỏ dần, như thể không dám thốt lên những câu từ mà lòng tôi không thể chấp nhận. Người con trai nhìn tôi, ánh mắt chân thành, không hề có chút gì là ép buộc. Bố cháu đã để dành số tiền này từ lâu rồi. Ông nói rằng cô là người mà ông biết ơn nhất. Nếu không có cô,
Những năm tháng cuối đời của ông đã khốn khổ hơn nhiều. Ông dặn chúng cháu phải đưa tận tay cô. Lời anh ấy như một cơn sóng vỗ vào trái tim tôi, khiến tôi đứng lặng, chẳng thể động đậy. Lòng tôi trào dâng một nỗi đau, một sự xót xa không thể nói thành lời. Tôi nhìn chiếc túi tiền ấy như nhìn vào một thứ gì đó vừa xa lạ, vừa gần gũi, nhưng lại có sức nặng không thể chịu nổi. Tôi lắc đầu, cố gắng đẩy chiếc túi về phía họ, trong lòng có một sự giằng xé không thể diễn tả. Cô không thể nhận số tiền này. Cô làm việc ở đây, cô nhận lương, và gia đình đã đối xử với cô rất tốt, vậy là đủ rồi. Cô không nhận số tiền này đâu. Giọng tôi khản đặc, cố giấu đi sự mâu thuẫn đang dâng lên trong lòng. Tôi không thể nhận tiền từ một người đã qua đời, dù tôi hiểu rằng đó là sự tri ân chân thành. Nhưng trái tim tôi không thể dễ dàng đón nhận nó. Người con thứ hai bước tới, nắm lấy tay tôi, giọng anh ta nghẹn lại, như thể không muốn làm tôi tổn thương thêm. Cô ơi, cô không hiểu rồi. Đây không phải chỉ là tiền. Đây là sự biết ơn của bố cháu. Ông đã chuẩn bị từ lâu, chỉ đợi đến ngày này để đưa cô. Cô không nhận, ông ở dưới kia sẽ không yên lòng đâu. Tôi cảm thấy tay mình như bị anh níu lại, mỗi lời anh nói như dao cắt vào tim tôi. Tôi muốn từ chối, nhưng không thể. Tôi không muốn mình làm tổn thương tâm lòng ông Thủy, dù ông đã không còn nữa. Cả đời ông đã sống giản dị, nhưng với tôi, ông là người đã cho tôi cơ hội để sống một cuộc đời có ý nghĩa. Không phải vì tiền, mà vì tình cảm mà ông dành cho tôi. Tôi không thể nói gì thêm. Những giọt nước mắt lặng lẽ rơi xuống, như thể đang giãi bày một nỗi niềm quá khó để diễn tả thành lời. Tôi hít một hơi thật sâu, rồi cố gắng nắm lại chiếc túi trong tay. Nhưng lần này, tôi không còn giằng co nữa. Khi tôi ngẩng mặt lên nhìn họ, lòng tôi không còn mâu thuẫn. Tôi nhẹ nhàng nói, được rồi, tôi sẽ nhận nó. Nhưng không phải vì tôi cần nó, mà vì tôi muốn mang theo sự biết ơn của ông, của các con ông, như một phần của ký ức tôi sẽ giữ mãi trong đời. Bầu không khí trở nên dịu lại. Những giọt nước mắt tôi rơi xuống không phải vì tôi cảm thấy tội lỗi, mà vì tôi đã hiểu được một điều. Trong cuộc sống này, đôi khi việc nhận một món quà không phải là vì mình, mà là vì những tình cảm chân thành mà người ta dành cho mình. Khi tôi còn đang đấu tranh với chính mình, cô con gái út tiến đến, đưa cho tôi một cuốn sổ. Bìa đã sờn đi theo năm tháng, như một phần của quá khứ đã quá lâu, đã im lặng chứng kiến từng ngày trôi qua trong cuộc đời tôi. Cô mở ra đi, cô nói nhẹ nhàng, đôi mắt nhìn tôi như đang chờ đợi, đầy mong mỏi. Tôi do dự, tay run rẩy cầm lấy cuốn sổ. Lật từng trang, tôi dần nhận ra đây là một sổ bảo hiểm xã hội. Đến khi đọc đến phần thông tin, tim tôi như ngừng lại, như một cú sốc nhẹ mà tôi không thể nào ngờ tới. Tên trên sổ là của tôi. Tôi ngước lên, mắt mở to, không thể hiểu được những gì vừa đọc. Cảm giác bất ngờ lấn át mọi thứ, khiến tôi không thể thốt lên lời. Sao lại có cái này? Cô chưa từng đóng bảo hiểm. Tôi nói, giọng nghẹn lại, không biết mình đang đối diện với điều gì. Người con trai cả mỉm cười, một nụ cười buồn nhưng ấm áp, như thể đã đoán trước được câu hỏi của tôi. Anh chậm rãi giải thích, từng lời như xoa dịu những băn khoăn trong tôi. Bố cháu đã đóng cho cô từ khi cô bắt đầu làm ở đây. Ông nói, ai cũng cần một chỗ dựa khi về già. Ông không muốn cô lo lắng bất cứ điều gì nữa. Lời anh như một cú đánh vào lòng tôi, khiến tôi gần như nghẹn lại. Trong suốt 15 năm qua, tôi chưa từng biết rằng ông Thủy đã âm thầm chuẩn bị cho tôi một cuộc sống ổn định khi tôi không còn làm việc nữa. Một người đàn ông ít nói, ít thể hiện cảm xúc, nhưng lại suy nghĩ thấu đáo đến vậy. Ông không chỉ lo cho gia đình mình, mà còn lo cho tôi, một người giúp việc, một người ngoài cuộc, một người chưa bao giờ yêu cầu bất cứ điều gì. Tôi nắm chặt cuốn sổ trong tay, nước mắt rơi lã chã. Cảm giác biết ơn, hạnh phúc trào dâng trong lòng tôi, nhưng cũng đầy xót xa. Tôi chưa từng nghĩ rằng mình sẽ được đối xử như vậy. Cô con gái nhìn tôi, đôi mắt cô đầy sự cảm thông và ấm áp. Cô nhẹ nhàng cầm tay tôi, nói những lời mà tôi không thể nào quên. Cô không sinh ra chúng cháu, nhưng cô đã chăm lo cho gia đình cháu bao nhiêu năm. Chúng cháu coi cô như một người thân, như một người dì ruột thịt, một người mẹ thứ hai rồi ạ. Câu nói ấy như một làn sóng ấm áp cuộn trào trong tôi, khiến tôi bật khóc. Những năm tháng qua, tôi đã coi họ như gia đình, nhưng tôi không dám nghĩ rằng họ cũng xem tôi như một người thân thực sự. Tôi đã quá tự ti, quá cảm thấy mình chỉ là một phần nhỏ bé trong cuộc sống của họ.
Nhưng giờ đây tôi nhận ra, tôi đã luôn là một phần không thể thiếu trong gia đình này. Họ nắm lấy tay tôi, từng người một, không vội vàng, không ép buộc, chỉ nhẹ nhàng như một lời cam kết rằng tôi sẽ không bao giờ phải cảm thấy cô đơn nữa. Cô cứ về quê nghỉ ngơi, nhưng nhớ rằng cô không cô đơn đâu. Lúc nào cô cũng có chúng cháu. Nếu cần gì, chỉ cần gọi, chúng cháu sẽ đến ngay. Lời nói ấy như một tấm chăn ấm, vỗ về những nỗi lo lắng trong tôi, như một lời hứa rằng dù tôi có đi đâu, về đâu, tôi vẫn sẽ có một nơi để quay về. Tôi ôm lấy họ, không nói được gì. Cảm xúc trào dâng khiến tôi chỉ có thể để nước mắt rơi, không thể dừng lại. Lòng tôi như ngập tràn một cảm giác khó tả hạnh phúc, biết ơn và cả sự ấm áp của tình người. Tôi ra về, không chỉ mang theo một chiếc túi nhỏ, mà còn mang theo những kỷ niệm, những yêu thương mà tôi sẽ trân trọng suốt đời. Tôi đã từng nghĩ mình là một người ngoài cuộc, nhưng hóa ra tôi đã là một phần của gia đình này từ rất lâu rồi. Tôi hiểu rằng trong cuộc sống, đôi khi không phải những thứ vật chất mới là quan trọng, mà là những tình cảm chân thành, những sự quan tâm, những cái nắm tay đầy yêu thương, những thứ ấy mới chính là món quà quý giá nhất mà chúng ta có thể nhận được. Có lẽ, điều đẹp đẽ nhất trong cuộc đời này không phải là tiền bạc hay của cải, mà là tình người, thứ duy nhất có thể tồn tại mãi mãi, ngay cả khi người ta đã không còn nữa. Bà Thảo khép lại câu chuyện với đôi mắt đong đầy ký ức, trong lòng dâng lên muôn vàn nỗi niềm, vừa thương nhớ, vừa biết ơn, vừa lưu luyến những tháng ngày đã qua. Dẫu cuộc đời nhiều gian truân, nhưng bà hiểu rằng những tình cảm chân thành mà bà nhận được sẽ mãi là ngọn lửa sưởi ấm quãng đời còn lại. Cuộc đời này, ai cũng sẽ có lúc đi qua những chặng đường cô đơn, những tháng ngày mệt mỏi. Nhưng đôi khi, giữa những lo toan ấy, ta lại gặp được những con người dù không chung máu mủ, vẫn sẵn lòng yêu thương và trân trọng ta như một phần của gia đình. Vâng, bà Thảo từng nghĩ rằng 15 năm chăm sóc một mái nhà chẳng để lại gì ngoài những kỷ niệm. Nhưng hóa ra, tình người không đo đếm bằng năm tháng, mà bằng những điều nhỏ bé âm thầm. Một cử chỉ biết ơn, một sự quan tâm lặng lẽ, một cái nắm tay lúc chia xa, tất cả đã nói lên rằng bà không chỉ là một người giúp việc, mà là một phần trong trái tim của những người con ấy. Người ta bảo, có những người đi ngang qua đời ta chỉ để lại một dấu chân nhạt nhòa, nhưng cũng có những người dù rời xa, vẫn để lại một tình thương vững bền. Và có lẽ, điều quý giá nhất không phải là số tiền trong chiếc túi hay quyển sổ bảo hiểm, mà chính là sự chân thành, là cảm giác được trân trọng, được yêu thương và không bao giờ bị lãng quên. Bà Thảo ra về, mang theo không chỉ hành trang đơn sơ, mà còn cả một niềm tin, rằng lòng tốt luôn được đáp lại bằng lòng tốt, rằng tình người sẽ mãi mãi là thứ đẹp đẽ nhất mà cuộc đời này ban tặng. Xin chào các bạn. Nếu bạn đã xem đến đây, chắc hẳn câu chuyện này đã chạm đến trái tim bạn theo một cách nào đó. Cuộc sống luôn có những khoảnh khắc giản dị nhưng lại chứa đựng bao nhiêu ý nghĩa về tình người, lòng biết ơn và sự chân thành. Hãy ủng hộ kênh Chuyện Hay Em Kể bằng cách like, share và đăng ký để không bỏ lỡ những câu chuyện đầy cảm xúc, những bài học sâu sắc về cuộc đời. Mỗi một lượt chia sẻ của bạn không chỉ giúp lan tỏa những điều ý nghĩa, mà còn là cách để chúng ta cùng nhau xây dựng một cộng đồng ấm áp, nơi mọi người có thể tìm thấy sự đồng cảm và yêu thương. Cảm ơn các bạn đã xem. Hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.